Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc khăn trải bàn hoa như thế này nhé. Nguyên liệu mình sử dụng cho cái chiếc khăn trải bàn này đó là sợi cotton Việt Nam 1mm nhé. Kim móc là kim số 2 ạ. Mình sử dụng đến kéo kim khâu nữa. Đầu tiên thì mình sẽ quấn vòng quanh ngón tay để tạo vòng tròn ma thuật như thế này. Móc 2 mũi bính. 2 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép nhé. Các bạn sẽ móc một mũi bính nữa theo họa tiết và mình sẽ móc thêm là 11 mũi kép, 11 mũi bính nữa. 11 lần một kép một bính nhé. Một kép này, một bính này, một kép, một bính, một kép, một bính. Các bạn sẽ lặp lại như vậy. Tính cả cái 3 mũi bính bắt đầu này thì mình sẽ có 12 lần. Mình sẽ có 12 lần như thế này. Tính cả 3 bính bắt đầu là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Các bạn sẽ kéo cái đầu dây này để mình thít cái vòng tròn này lại. Sau đó thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi bính thứ hai khi bắt đầu, để kết thúc hàng thứ nhất. Sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc là 2 mũi bính này. Tại cái chân mình móc trượt này các bạn sẽ móc một kép, một bính. Tại cái mũi kép này mình sẽ móc là 2 kép. Các bạn sẽ lặp lại 12 lần 2 kép một bính như thế này. Sang chân móc tiếp theo mình làm tương tự. Cứ 2 kép và một mũi kép, sau đó một mũi bính. Bạn lặp lại như vậy đến hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ móc một trượt luôn vào cái mũi kép đầu tiên này. Đã xong hàng 2. Sang hàng thứ 3 mình sẽ tiếp tục tăng mũi lên thành là 3 kép một bính lặp lại. Thì mình sẽ đi lên 2 mũi bính. Tại cái chân kép này các bạn sẽ móc là 2 mũi kép. Và mình sẽ coi như là mình đã có 3 kép ở đây. Một mũi bính. Mình sẽ tăng mũi ở những cái mũi đầu, chỉ trừ cái vị trí đầu tiên này thôi. Thì ở đây mình sẽ móc 2 mũi kép vào một chân. Sau đó móc một kép vào mũi thứ hai, một bính và lặp lại tương tự. 2 kép vào một chân móc, một bính, một kép chứ, một bính. Các bạn lặp lại như vậy 9 lần nữa để mình sẽ có 12 cụm. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên ấy để kết thúc hàng thứ 3 nhá. Và cứ như thế thì các bạn sẽ móc những cái hàng tương tự và mình sẽ tăng mũi. Hàng trước là 3 thì bây giờ hàng này mình sẽ tăng là 4 và tăng ở cái mũi đầu tiên, chỉ trừ cái vị trí đầu tiên thì mình sẽ tăng ở mũi thứ hai thôi. Tức là mũi thứ cũng vẫn là mũi kép đầu tiên nhưng mà mình sẽ coi 2 cái bính là mũi kép đầu rồi ấy. Thì các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến khi nào mà mình đủ cái kích thước mong muốn của cái phần giữa của khăn trải bàn ấy, trước khi đến sang phần hoa ấy. Ví dụ như là hàng thứ tư thì mình sẽ móc như thế này ạ. 2 mũi bính này, 2 mũi kép vào cái mũi kép đầu tiên này. Sau đó một mũi kép vào chân này. Rồi một bính. Cái mũi kép đầu tiên của cụm sau các bạn sẽ móc 2 kép. 1 2. Sau đó thì là 2 kép vào 2 chân móc. Không có gì đặc biệt. Một bính. Chân tiếp theo mình cũng sẽ móc 2 kép. Sau đó là 2 mũi kép vào 2 mũi kép. Mình chỉ tăng ở một mũi mỗi cụm thôi. Mỗi một hàng mình sẽ tăng thêm là 12 mũi. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng và nối một trượt vào mũi kép đầu tiên để kết thúc giống như hàng 2, hàng 3. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ cứ tăng mũi lên thành cái cụm này này.
sẽ thành 5, 6 rồi 7 rồi 8, thì tùy vào cái mong muốn và cái phần này của các bạn, lớn hay nhỏ thì mình sẽ tăng cái kích thước tương ứng nhé. Và sẽ cách thêm mũi thì mình cứ thêm mũi ở đầu thôi và lặp lại cái cụm như vậy. Đến hàng tiếp theo thì mình sẽ móc vào hàng cái họa tiết hoa nhé. Các bạn sẽ móc một mũi bính này. Một mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi đơn, thì các bạn sẽ móc tiếp 4 mũi bính nữa. Tức là ở đây mình sẽ có tổng là 5 mũi bính. 1, 2, 3, 4 và 5. Cách ra hai chân móc là chân 1, 2, móc sang chân bên này, một mũi đơn. Tương tự 4 bính. 1, 2, móc sang chân bên này, một đơn. 2, 3, 4 bính. 1, 2, móc vào chân này, một đơn. 2, 3, 4 bính, cách một mũi kép, một mũi bính. Mũi bính mình cũng coi là một mũi nhé. Sau đó móc chân tiếp theo vào chân bên này. 1, 2, móc vào chân thứ 3. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng, thay vì là 4 mũi bính ý, và một trượt ý, thì các bạn sẽ móc là 2 mũi bính này, còn một mũi kép vào cái mũi bính đầu tiên này. Và mình coi đây như một cái vòng 4 bính, nhưng mà mình sẽ di chuyển luôn cái mũi móc ra giữa. Bạn móc một mũi bính, một mũi đơn vào cái khoảng trống này, sau đó móc 3 bính. Trên cái khoảng trống 4 bính này các bạn sẽ móc giúp mình là 4 mũi kép. 3, 4 mũi kép nhé. Sau đó thì mình móc 4 mũi bính. Các bạn quay lại, móc một trượt vào cái mũi thứ 3 này, rồi móc 3 mũi bính. Trên cái quay lại trên cái vòng 4 bính này thì các bạn sẽ móc cánh hoa, một mũi kép, 2 mũi kép, 3 mũi kép, 3 bính, một trượt vào cái vòng này, tiếp tục 3 mũi bính, 3 mũi kép, 3 mũi bính, một trượt. Mình đã có 2 cánh nhé. Tiếp đến cánh thứ 3, 3 mũi bính, cũng 3 kép, móc tiếp vào đây, 2, 3, rồi 3 bính. Các bạn móc một trượt xuống, và trên cái vòng 4 bính vừa mới tạo thì mình sẽ có 3 cái cánh hoa như thế này. Các bạn móc tiếp một mũi kép nữa vào cái vòng, vào cái khoảng trống 4 bính bên dưới. Tức là trên này mình sẽ có tất cả là 5 mũi kép. Và 5 mũi kép, 2 mũi ở hai đầu hai bên, và đoạn giữa thì mình sẽ móc thành cái bông hoa như thế này. Sau đó thì các bạn tương tự móc 3 mũi bính, một đơn vào khoảng trống tiếp, 3 bính. Sang bên này mình lại tạo cái bông hoa tương tự nhé. Các bạn móc 4 mũi kép, 1, 2, 3, 4, 4 mũi bính, quay mặt lại, móc một trượt vào cái mũi thứ 2 ấy. Nếu mà đếm từ đây sẽ là 3, 1, 2, 3, còn đếm từ bên này sẽ là 1, 2. 3 mũi bính, quay lại để móc cánh hoa, 3 kép, 3 bính, một trượt, được một cánh hoa này.
3 bính, 3 kép, 3 bính, 1 trượt, cánh thứ 3, 3 bính, 3 kép, 3 bính, 1 trượt. Xong 3 cánh hoa. Cái này về sau thì mình block mình là nó mềm ra thì nó sẽ phẳng hoa hơn. Sau đó các bạn sẽ móc tiếp là 1 kép vào cái khoảng trống này để mình có 5 kép. Rồi sau đó tương tự 3 mũi bính, 1 đơn, 3 bính. Các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy nhé. Mình sẽ có cái những bông hoa như này thì các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng sau cái 3 bính á, thì các bạn sẽ móc 1 trượt vào cái mũi đơn đầu tiên khi mình bắt đầu hàng này á. Để kết thúc cái hàng hoa này. Trước khi sang cái hàng hoa ở phía sau ấy thì mình sẽ có móc một hàng vẫn bằng màu trắng này để mình sẽ chuyển màu sau nhé. Các bạn sẽ móc giúp mình 1 trượt vào cái khoảng trống 3 bính này, 1 bính, 1 đơn, 5 mũi bính, 5 mũi ạ. Các bạn vòng ra đằng sau, móc 1 đơn sang bên này. Tức là nó cũng có thể, các bạn cũng có thể móc 1 đơn như thế này cũng được. Sau đó thì chỉ đơn giản là mình sẽ đẩy cái bông hoa này ra phía trước thôi. Mình móc vòng ra đằng sau thì các bạn có thể là móc sau 5 bính này, hoặc là mình sẽ gập hẳn lại như thế này. Rồi mình sẽ móc vào đây 1 đơn để dễ hình dung. Rồi 4 mũi bính ạ, 1 đơn sang bên này. Sau đó là 5 mũi bính. Bạn gập lại sang khoảng trống 3 mũi bính bên này, móc 1 đơn, 4 bính, 1 đơn, 5 bính. Thì cái khoảng trống ở đằng sau mỗi cái bông hoa này sẽ là khoảng trống 5 bính này, còn giữa hai cái cụm này thì sẽ là 4 bính nhé. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối 1 trượt vào cái mũi đơn đầu tiên này. Đến đây thì mình sẽ dừng chỉ để chuyển sang cái màu khác ở phía đằng sau đấy ạ. Hàng hoa màu tiếp theo thì các bạn sẽ, mình sẽ lật sau một cái như này nhá, thì nó sẽ có cái khoảng trống 5 bính ở đằng sau đúng không ạ? Thì các bạn sẽ lấy mũi bính ở đây. Sau đó thì mình móc 1 mũi đơn, móc 3 mũi bính. Trên cái khoảng trống 4 bính này thì các bạn sẽ móc cái cụm hoa tương tự như thế này ạ. Tức là 4 kép. Sau đó 4 bính. Sau 4 bính thì sẽ là 1 trượt vào mũi thứ hai này. Rồi 3 bính. Quay lại móc 3 cái cánh hoa vào cái khoảng trống này. Ba kép, 3 bính, 1 trượt, 3 bính, 3 kép tiếp ạ. Mình móc giống y hệt cái hàng hoa đấy thôi. 3 bính, 1 trượt, 3 bính, 3 kép, 3 bính, 1 trượt, 1 kép vào cái khoảng trống dưới này để được 5 kép. Sau đó sẽ là 3 bính. 3 bính thì các bạn sẽ móc tiếp 1 đơn vào cái khoảng trống 5 bính ở phía sau bông hoa này. Rồi tương tự các bạn sẽ móc lặp lại cái cụm này. Các bạn lặp lại đến hết hàng nhé. Cuối hàng thì mình cũng sẽ nối 1 trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này. Mình sẽ có cái hoa so le như thế này. Thì trước khi chuyển sang cái màu đậm hơn ý, thì cái đoạn này các bạn làm tương tự thôi.
đó là các bạn sẽ lại giống như cái hàng bên dưới này, mình móc ở phía sau lưng ấy. Thì mình móc một trượt xuống dưới này, một bính rồi một đơn. Sau đó đằng sau cái bông hoa thì mình sẽ móc vào 5 mũi bính, một đơn sang khoảng trống 3 bính ở phía bên này, rồi 4 bính, một đơn, 5 bính, móc sang khoảng trống 3 bính phía bên này, 4 bính. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì mình sẽ nối mũi trượt, sau đó thì cắt chị để móc cái hàng hoa màu đậm hơn ở phía so le, như tương tự so le ở giữa những bông này là xong ạ. Như vậy là mình đã làm xong chiếc khăn trải bàn này rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe cái YouTube của mình nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.